chị? Lên, chia lên chị? Lên được, nhưng mà lên đâu lên nhiều đâu. Lên nửa, ở nửa. Lên nửa không ba chỗ. Lên vài ba nước. Lên ba bốn người. Thôi, đừng lên, em lên đâu. Lên trên thì cầu thang cũng ngập á. Đang ngập ngập nữa lại lộn cổ xuống. Chồng mình thấy chưa?
từ hồi chị Trinh ơi.